Let's now practice producing the sound H in English. So as you can see, your mouth is wide open. It's voiceless as well, so no sound, no vibration. Mouth wide open, and you're going to push out the air with your throat. It has to come from down there. So, please, watch my mouth. Try to repeat after me. Let's practice with the word hat. Please repeat after me. Hat. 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 To make the sound correctly, pay attention to how and where the friction from the airflow is created. Okay, slightly open your mouth. For now, leave your lips and your tongue in a neutral position. Next, breathe out while you partially bring your vocal cords together. It'll create some noise, like this. Note that the is a voiceless sound. Even though it's created between your vocal cords, you shouldn't add your voice. So don't vibrate your vocal cords. Just let the air out as if you're exhaling it. Also, note that even though the belongs to the fricative consonants, it's not made with much friction. Let's say it's a 3 on a scale from 1 to 10. However, as with all the other fricatives, the is a continuous sound. So you should be able to stretch it out. This may sound a little creepy, but let's give it a try. Ready? Now, let's try saying it. Âm hôm nay mình sẽ tìm hiểu về âm. Đối với âm này thì rất là dễ dàng, chỉ cần mở rộng miệng, lưỡi và miệng thì ở để vị trí bình thường, không cần phải là cọ sát hay là cong lưỡi gì hết. Em chỉ cần để miệng sau đó em đẩy hơi từ cổ họng của mình ra bên ngoài. Và lưu ý âm này là âm vô thanh, cho nên là mình sẽ không có rung dây thanh quản ở cổ nhé. Rồi, bây giờ mình xem này. Đấy, kiểu như vậy, giống như là kiểu mình đang thở dài vậy đấy. Đấy. Bây giờ mình sẽ luyện tập một số từ nhá. Hat. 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 Đấy, cái âm đầu tiên đó là âm vô thanh, nhưng mà khi mình ghép với cái nguyên âm a ở phía sau thì thành ra là khi mà em phát âm cả từ thì nó sẽ thành cùng của mình rung, còn mỗi mình âm thì sẽ không rung đâu nhé. Hat. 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 Ear. Here. Ear. Here. Ear. Here. Hot. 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 Hoặc là Hot. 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 How. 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 Đối với cái chữ V kép và chữ H thì mình sẽ phát âm là ấm thế này. Đây là đa số là những cái từ đi hỏi đúng không? Who. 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 Và từ phía dưới, từ ở giữa này. Whose. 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 Nó chỉ cần thêm âm Z nữa là được. Whole. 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 How. Và có một số từ mà có chữ H nhưng mà lại là âm công. Hour. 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 Ở đây là mình chỉ có phát âm
Vô thanh, cho nên là mình sẽ không có rung dây thanh quản ở cổ nhá. Rồi bây giờ mình xem này. Đấy, kiểu như vậy, giống như là kiểu mình đang thở dài vậy đấy. Đấy. Bây giờ mình sẽ luyện tập số từ nhá. Hat. Rồi bây giờ mình xem này. Đấy, kiểu như vậy, giống như là kiểu mình đang thở dài vậy đấy. Đấy. Bây giờ mình sẽ luyện tập một số từ nhá. Hat. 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 Đấy, cái âm đầu tiên đó là âm vô thanh, nhưng mà khi mình ghép với cái nguyên âm a ở phía sau thì thành ra là khi mà em phát âm cả từ thì nó sẽ thành cụm rung, còn mỗi mình âm thì sẽ không rung đâu nhé. Hat. Hat. Here. Hat. Here. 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 Hot. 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 Khoáng lá. Hot. Hot. How. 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 Đối với cái chữ V kép và chữ H thì mình sẽ phát âm là âm này. Đây là đa số là những cái từ để hỏi đúng không? Who. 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 Và từ phía dưới, từ ở giữa này. Whose. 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 Nó chỉ cần thêm âm Z nữa là được. Whole. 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 Và có một số từ mà có chữ H nhưng mà lại là âm câm. Hour. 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 Ở đây là mình chỉ có phát âm cái đoạn phía sau thôi, còn chữ H là không có gì. Honest. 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 Honor. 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 Vehicle. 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 Okay, you should never trill the American R like this. To make the sound correctly, let's start by opening your mouth a little and slightly rounding your lips. It's very important to focus on the position of your tongue when you're making the R. Raise the front of your tongue toward the alveolar ridge behind your upper front teeth, but don't touch it. By the way, if you don't know what the alveolar ridge is, that's where the pointer is right now. Next, curl back the tip of your tongue. Now, slightly lower the center of your tongue and raise its back. Your tongue should be tensed. Remember, the tip of your tongue should be curled back and it should never touch the alveolar ridge behind your upper front teeth.
Let's try saying it. The first thing is that our mouth and our lips come tightly forward, as if you would be saying the ooh sound. Do this with me. Ooh. And make sure you're bringing your lips all the way forward. Say, that's it. You see how your lips are forward? That's what you want to do. This is the position your mouth should be in when you produce an American R. Like that. And I'll bet you no one ever told you that. Now, the second thing is that your tongue moves back in your mouth. It doesn't come forward, it's pulled back. This is probably the opposite of what you're doing right now. So, for example, in the word rock, notice how my lips are moving forward and my tongue moves back in my mouth. And I push out the R sound. Watch this. Rock. Rock. With me and exaggerate the R. Rock. Watch it with my head turn. Rock. You see that? See how the whole bottom of my face came forward? Don't be afraid to do this. This forward mouth movement is what is going to give you an American R sound. It's not rock and it's not rock with your lips flat. Your whole mouth really has to come forward. Now later, I recommend that you practice doing this in front of a mirror while watching your mouth. Really push out the R and remember to pull your tongue back. Now one way of checking if you're doing this correctly with your tongue is by actually putting your finger around an inch into your mouth while saying an R word. Watch this. Rock. Like that. You should be able to take the tip of your finger and feel the tip of your tongue. If you do these two simple things, bringing your mouth forward and pulling your tongue back, I'm telling you, your speech is going to be clearer and you're going to sound so. Repeat after me. Rock. Rip. Reach. Road. Rain. But your tongue is not going to be forward, touching your upper teeth. This time, it's going to be curved. So it's going to go up there, okay? Can you please repeat after me? Let's practice with the word right. Please repeat after me. Let's practice with the word right. Âm hôm nay mà mình tìm hiểu là âm số 39. Đối với âm này, âm số 39. Em nhìn vào cái hình ở đây nhé. Mình sẽ cần phải có rung dây thanh quản và cái đầu lưỡi của mình cong lên, đúng không? Có hai cái điểm lưu như vậy. Nhất là cần phải rung này. Em nhìn vào cái hình ở đây nhé. Mình sẽ cần phải có rung dây thanh quản và cái đầu lưỡi của mình cong lên, đúng không? Có hai cái điểm lưu như vậy. Nhất là cần phải rung dây này. Và thứ hai là muốn cong cái đầu lưỡi lên. Thì ví dụ như bây giờ mình thử rung dây thanh quản trước đi. Thì đây là mình đang rung nhưng mà lưỡi của mình bình thường. Còn khi mà mình vừa rung vừa cong cái lưỡi lên và chu môi về phía trước thì nó sẽ là gì? Em để ý cái lưỡi này, nó cong lên phía trên nhưng mà nó không phải là không cần chạm vào đó nhé, chỉ là cong lên thôi. Cái lưỡi của mình ở trong miệng nó sẽ y chang như cái hình này luôn. Đấy, kiểu như vậy. Đây, em cùng quan sát lại này. Nhưng bây giờ mà mình chỉ rung thôi thì sẽ là đấy, đây là rung bình thường, không có cong lưỡi này. Còn cong lưỡi là đấy, kiểu như vậy nha. Rồi, bây giờ mình sẽ đi vào luyện tập nhé. Sẽ luyện tập cái âm đầu tiên, âm R trước.
nối ấy, mình sẽ hạ cảm xuống để quay lại bình thường và mình mới nối được. Red, Red. red, Red. red, red. Đấy, kiểu như vậy. Red. Ready, có cong lưỡi này, còn sẽ là, nhưng mà nó không phải là không cần chạm vào đó nhé, chỉ là cong lên thôi. Cái lưỡi của mình ở trong miệng nó sẽ y chang như cái hình môi về phía trước. Và thứ hai là muốn cong cái đầu lưỡi lên thì ví dụ như bây giờ mình thử rung dây thanh quản trước đi. Thì đây là mình đang rung nhưng mà lưỡi của mình bình thường. Còn khi mà mình vừa rung vừa cong cái lưỡi lên và chu môi về phía trước thì nó sẽ là gì? Em để ý cái lưỡi này, nó cong lên phía trên nhưng mà nó không phải là không cần chạm vào đó nhé, chỉ là cong lên thôi. Cái lưỡi của mình ở trong miệng nó sẽ y chang như cái hình này luôn. Đấy, kiểu như vậy. Đây, em cùng quan sát lại đi. Như bây giờ mà mình chỉ rung thôi thì sẽ là đấy, đây là rung bình thường, không có cong lưỡi này. Còn cong lưỡi là đấy, kiểu như vậy nha. Rồi, bây giờ mình sẽ đi vào luyện tập nhé. Mình sẽ luyện tập cái âm đầu tiên, âm R trước. Phần phía sau là add, đúng không? Bây giờ khi mà mình bắt âm kia âm R, sau đó mình nối với cái phần phía sau thì trong quá trình mình nối mình sẽ hạ cảm xuống để quay lại bình thường và mình mới nối được. Red, Red. red, red, Red. red, Red. đấy, kiểu như vậy. Ready, Ready. ready, Ready. đấy. Rồi tiếp này. Really, Really. really, Really. Really. đấy. Rồi. Right, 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 right. Đấy nha, là cú đầu tiên đi, cú số 2. Very, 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 Fairy. Fairy. nhưng mà Fairy. very. Do bạn nào đọc là red, ready, rally hoặc là fairy, fairy thì là cái âm R nó vẫn chưa đúng. Em chưa có để cái môi của mình tròn, chưa có cong lưỡi cho nên là nó không ra được cái từ đấy. Fairy. Fairy, Fairy. fairy, Fairy. sorry, Sorry. hoặc là sorry, sorry. Sorry. Rồi và cú cuối cùng này, cái chữ W là âm câm ở trong những từ này. Right, right, Right. rap, rap, Rap. rap và wrist, wrist, wrist. Đấy. Cái âm này em nhớ luyện tập thật là nhiều lần nhá. Nhớ thực hiện theo từng bước. Đầu tiên đó là mình sẽ thử rung dây thanh quản và không có cong lưỡi thì nó sẽ là như thế này. Đấy, kiểu bình thường, lưỡi bình thường. Khi mà mình cong cái lưỡi mình lên, đấy, đó là chính là âm R đấy. Và khi mà mình ghép vào thì mình sẽ sau đó ghép với cái từ phía sau. Red, Red. kiểu như vậy nhé.
never trill the American R like this. To make the sound correctly, let's start by sau đó ghép một cái từ phía sau. Red. Red. Kiểu như vậy nhé. Sorry. Red. Rick. To make the W sound correctly, focus on the movement of your lips and the position of your tongue. First, let's learn how to move your lips. Slightly open your mouth, round your lips, and pull them into a small, tight circle. Then as you make this sound, you'll stretch your lips wide with a quick and sharp movement. W. W. Now let's put your tongue in the correct position for this sound. Start with your tongue in a neutral position. When making this sound, pull your tongue far back to your throat and make it tense. W. Remember, even though the W is a consonant, it's pronounced like a vowel. So you should feel the air gliding over your tongue. And of course, the W is a voice sound. So don't forget to add your voice. Let's try saying it. W. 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 Rồi đối với âm hôm nay, khi mà phát âm á, thì mình sẽ có hai bước. Đầu tiên thì em sẽ để môi mình hơi tròn và hơi chu môi về phía trước, giống như là khi mình phát âm u á. Đó là bước số 1. Và kèm thêm một phần đó là cái phần lưỡi ở phía sau nâng lên một xíu, nhưng mà không phải là chạm vào, chỉ cần nâng lên thôi, kiểu như thế này. Sau đó bước số 2, em sẽ rung dây thanh quản và kéo môi lại bình thường. Rồi bây giờ mình sẽ thực hiện lần lượt từng bước nhé. W. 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 Đấy, cho nên bạn nào mà không có cái bước chu môi để cái môi tròn đẩy về phía trước là nó sẽ thành g, g là âm W. g rồi, g, g như vậy là không đúng hết, vậy là w, w, w. Đấy, bây giờ mình sẽ luyện tập nha. W, weak, Weak. Weak. w, W. way, Way. way, Way. w, W. weather, Weather. Weather. w, W. windy, Windy. Windy. what, What. what, What. hoặc là what, what, What. Where. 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 Which. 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 Âm cuối là âm ch, ch, Which. Which. Rồi tiếp theo này, đối Quiet. với quy và chữ u thì mình sẽ có cái cách phiên âm đó là k và w. W. Đấy, ghép hai âm lại mình sẽ phát âm được như vậy. Vậy thì khi mà ghép vào động từ nhá, acquire, Acquire. Acquire. square, Square. square, question, Question. Question.
question. Lưu ý là sẽ có âm S đấy. Question. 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 Và cuối cùng thì có những cái từ mà có âm W, có chữ W ấy, nhưng mà lại là âm câm. No. No. Show. Show. Right. Right. Và wrong. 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 To make the w sound correctly, focus on the movement. Không phải là chạm vào, nâng lên thôi, kiểu như thế này. Sau đó bước số 2, em sẽ rung dây thanh quản và kéo môi lại bình thường. Rồi bây giờ mình sẽ thực hiện lần lượt từng bước nha. Wow. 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 Đấy, cho nên bạn nào mà không có cái bước chu môi để cái môi tròn đẩy về phía trước là nó sẽ thành g, g là âm g rồi, g, g, như vậy là không đúng hết, phải là w, w, w. Đấy, bây giờ mình sẽ luyện tập nha. W, weak, weak, Weak. Weak. w, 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 w. Đấy, bây giờ mình sẽ luyện tập nha. W, weak, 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 Weak. w, way, way. Slightly open your mouth and leave your lips in a neutral position. Now let's put your tongue in the correct position for this sound. Arch your tongue and raise it to the roof of your mouth. The tip of your tongue should be lowered behind your bottom front teeth. Remember, even though the y is a consonant, it's pronounced like a vowel. So you should feel the air gliding over your tongue. Y. The y is a voice sound, so don't forget to add your voice. Now, let's try saying it. Y, Y. y, Y. y, Y. Y. y, Y. y, Y. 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 Rồi âm hôm nay có khả năng là rất là nhiều bạn sẽ đọc không cái âm này, tại vì khi mà em nhìn vào cái ký hiệu chữ này ấy, J đúng không, thì nhiều bạn có xu hướng là sẽ đọc thật là mạnh lên hoặc là nói thành chữ Z, giờ giống như là chữ giờ tiếng Việt, nhưng mà không phải theo cái ký hiệu phiên âm và cái cách phát âm của từ này ấy, thì nó rất là nhẹ nhàng. Mình chỉ cần
small gap chỗ này này. Rồi sau đó mình nhẹ nhàng rung đến dây thanh quản và đẩy luồng hơi ra bên ngoài như thế này. Dạ. Đấy, kiểu như vậy. Dạ. Đấy, em thấy là cái lưỡi của mình trong quá trình mà mình phát âm ấy thì nó đang nằm ở giữa này, và môi của mình nó không có khép lại. Dạ. Rất là nhẹ Dạ. nhàng, không có cái sự cọ sát giống như là âm giờ hay là trực, kiểu như vậy nhá. Nó nhẹ hơn. Dạ. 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 Đấy. Rồi bây giờ mình sẽ luyện tập theo hàng ngang nhá. Đây, nếu mà cái từ năm này mà em nói là zia thì là thành giờ y zia, rồi giờ y zia là không đúng. Nó không có cái âm giờ, mà đây mình lưu ý cái miệng và cái lưỡi này. Dạ. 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 Yeah. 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 Đấy. Yeah. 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 Từ số 2. Yeah. Yes. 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 Yeah. Yeah. Young. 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 Rồi. Rồi. Có nhiều trường hợp âm yeah mà phía sau có âm u dài ấy, thì mình sẽ phát âm là you. Cho nên đối với từ đầu tiên cute. Use. Âm cuối là âm s. Use. Usual. Cái âm giữa là Usual. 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 Rescue. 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 Và Unit. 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 Yes. Phát âm ấy. Yeah. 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 Rồi âm hôm nay có khả năng là rất là nhiều bạn sẽ đọc không đúng cái âm này, tại vì khi mà em nhìn vào cái ký hiệu chữ này ấy, J đúng không, thì nhiều bạn có xu hướng là sẽ đọc thật là mạnh. The way to produce the j is the same as the way to produce the ch. But there is one difference. The j is a voiced consonant, which means your vocal cords vibrate. J. Okay, as we mentioned a minute ago, to make the j sound, you need to merge the stop sound d with the fricative j into one sound. First, slightly open your mouth and push out your lips. Now, focus on your tongue. Place the tip of your tongue on the alveolar ridge, behind your upper front teeth, just as you do to make the d sound. This way you stop the air. Sound. Now, to release the air, arch your tongue so it's near the roof of your mouth. The same way as you do when you make the sh sound. Make sure that you don't touch the roof of your mouth and there's a small gap for the airstream. When you release the air through this gap, it'll flow with lots of noise. J. The j is a voice sound, so don't forget to add your voice. Does that sound like a lot? Don't worry. Let's watch it again in slow motion. Remember, the j is an affricate sound, so it's important to completely stop the air in your mouth and then immediately release it with friction. Now let's try and merge the d and the sh sounds together. J. J.
So this is a voiced sound. You're going to use your voice and feel the vibration in your throat. What you do is you place your tongue up there. It doesn't move, but your mouth is going to come out and you're going to produce a sound using your throat. You have to feel that vibration. What is it? J. J. Please repeat after me. J. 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 Let's practice with the word jag. Please Jag. repeat after me. Jag. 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 Đối với âm này, khi mình nhìn vào phiên âm, mình sẽ thấy nó là sự kết hợp giữa âm ch và âm ch. Cho nên là khi mà phát âm, mình cũng sẽ kết hợp hai cái âm này với nhau, tạo thành cái âm ch, ch, ch. Đấy. Bước số 1, mình sẽ để đầu lưỡi chạm vào cái phần chân răng cửa phía trên này để mình chặn cái luồng hơi lại, mình nén hơi lại, mình chưa cho hơi đi ra ngoài. Sau đó, ở bước số 2 thì em sẽ để cái lưỡi hạ xuống một xíu để cho có cái phần khe hở thì không khí ở phía trong nó mới được đẩy ra ngoài, và đồng thời mình sẽ cần phải rung dây thanh quản. Em thấy là vì cái khẩu hình nó hoàn toàn giống với âm ch, ch ở bài hôm trước đúng không? Nhưng mà chỉ có khác đó là mình phải rung dây thanh quản thôi. Cho nên là em có thể tập phát âm âm ch, sau đó em để cái dây thanh quản ở cổ mình nó rung lên là nó sẽ tạo thành âm này thôi. Đây, cái âm kia nhá, cái em không rung này. Rồi thêm cái phần rung vào. Đấy, chỉ có khác nhau một cái điểm là có rung, cho nên là mình cứ cố gắng tập cái âm thật là chính xác. Sau đó mình chỉ cần rung cái cổ là sẽ có thể đọc cái âm này. Đấy. Và phân tích thêm một lần nữa này, sự kết hợp giữa âm và âm. Cho nên á, em thấy là ở cái bước số 1 là mình đang thực hiện cái âm đầu tiên, đó là âm, nhưng mà mình chỉ thực hiện một nửa thôi, tức là mình nén nó lại, mình chưa có bật ra đúng không? Nếu mà hoàn thành đầy đủ cái khẩu hình miệng của âm thì mình cần phải bật hơi ra và rung dây thanh quản, nhưng mà ở đây mình chỉ thực hiện một nửa thôi. Sau đó mình sẽ đổi cái khẩu hình thành âm ở bước số 2 luôn. Đấy. Đấy. Rồi quan sát lại một lần nữa này. Nếu mà âm không rung còn là âm rung. Đấy, nó rất là nặng đúng không? Khi mà phát âm mình thấy cái cổ của mình nó có gì nén lại và rất là khó để mình đẩy luồng hơi ra ngoài. Giống như là mình kiểu em vừa muốn chặn nó lại một mặt thì muốn chặn cái hơi lại, nhưng một mặt khác là có một cái yếu tố nào phía trong nó muốn đẩy cái hơi của mình ra ấy. Đấy, cho nên là nó làm cái cổ của mình rất là nặng. Bây giờ mình sẽ luyện tập các ví dụ ở đồng bảng nhé. Rồi từ số 1 này, nó nằm ở cái âm tiết số 2, j, Major. ghép với âm tiết số 1, may, major. Đấy, đây là mình đang phóng đại rõ cái âm đấy lên, major. Major. Tiếp này,